Lạy Thiên Chúa trên phúng lộc con, là cha nghiêm thân con tin tâu. Đừng chính Ngài ngữ trương mặn, và bên Ngài chẳng hay chờ lo. Lòng an vui thân chẳng nghỉ ngơi, và linh hồn hân hoan trong Chúa. Vì Chúa nào chung giấy con hèn, và thánh nhân ở chốn mộ chung. Chúa ơi, xin thương giữ gìn con bên Ngài hạnh phúc chẳng vui.